Quá bự dữ. Mình đi làm đây. Bye, chào tiến sĩ. Chị hấp dẫn quá chị ơi. Em muốn phải nhờ nói chuyện hỏi rồi. Tự xử đi. Không chịu nói thì tự xử đi, chứ ai giúp cho mình. Nhìn chị Huyền á. Cậu Đạt, chào cậu Đạt. Ngon quá mình. Đừng nhân, chào cậu Đạt, chào. Tâm Việt, chào chị, chào em. Chị cười duyên, cảm ơn. Tính Thư Lê Hữu. Trần Hoàng Vũ đã trở thành người hâm mộ. Chào chị, chào Trần Hoàng Vũ. Tâm Việt. Chị về Tâm Việt. Hôm nay không đi làm hả chị? Không. Chị ở nhà buổi sáng, buổi chiều chị đi phụ chị buôn bán, không có làm gì cả. Sướng vậy? Ừ chứ sao? Ừ vậy đi. Chào Phương Khánh Nguyên, mình tên Trâm. Có gì em làm với không? Không có gì cả. Này hả? Tức quá trời chị ơi, muốn chị yêu quá chị ơi. Tự xử đi. một hai. Hoàng Tĩnh Đô, chào người đẹp, chào. Ừ. Ừ gì ừ hoài à. Thì chào người đẹp, mình thì người ta nói chuyện mình nói lại, mình chào. Chào cái gì không biết, viết nhiều chữ qua. Tào lao, chào tào lao hai. Khổ qua gần miền Tây quê tôi, đứng lên nhắm tới được chị yêu.
việc. Chào công việc. Hello.